Làm thêm thời đại học mà bị lừa. Tôi nợ tới 15 triệu tiền vay online, rồi bị thầy phụ đạo đuổi khỏi trường. Thế là tôi dứt khoát phải hết mọi nền tảng online luôn. Ôm 200 triệu tiền mặt về làng. Thấy tôi xây cho mẹ cái nhà 3 tầng xịn sò. Dân làng xúm lại hỏi tôi kiếm tiền to ở đâu. Tôi mở FPP vay tiền ra. Mọi người cứ giúp tôi vay đi, có bao nhiêu vay bấy nhiêu. Hôm đó, thầy phụ đạo ném giấy đuổi học vào mặt tôi. Mấy bạn cùng lớp gần đó, cậu vay tiền online cả đống, làm rối loạn trường học nghiêm trọng rồi. Giờ phải đuổi học cậu thôi. Cả lớp quay sang nhìn tôi chằm chằm, làm mặt tôi nóng ran lên. Thầy ơi, em không vay online đâu. Em bị lừa khi làm thêm thôi. Thầy không thể đuổi em được. Thầy phụ đạo khinh khỉnh, giờ còn nói dối nữa hả? Cảnh sát đã điều tra rõ ràng rồi. Bằng chứng rành rành đây. Cậu còn chối sao nổi. Lớp trưởng đứng cạnh hùa theo. Ai cũng biết nhà cậu khó khăn, nhưng nghèo cũng đừng đụng vào vay online chứ. Học ủy thì mỉa mai mấy người đòi nợ đó. Ngày nào cũng căng băng dồn trước cổng trường. Nửa đêm còn xông vào ký túc đòi tiền cậu. Dọa mấy em khóa dưới sợ xanh mặt. Trường chỉ đuổi cậu thôi, chứ không bắt đền tổn thất tinh thần tụi này. Là nhân từ lắm rồi. Đi nhanh đi. Nhưng em không vay thật mà. Sao mọi người không tin em vậy? Dù tôi có giải thích thế nào, lớp trưởng với học ủy vẫn lôi tôi ra cổng trường. Tôi đành chạy cảnh sát cầu cứu, hy vọng họ giúp tôi làm rõ. Cảnh sát thở dài, tôi tin cậu. Chỉ tham gia cày đơn online thôi, kiếm chút tiền lẻ. Nhưng chính chút tiền đó lại khiến cậu gánh nợ khổng lồ. Nói thật, giờ FPP vay online nhiều quá. Chúng lách luật giỏi lắm. Chúng tôi cũng bó tay thôi. Tôi gần như phát điên. Rõ ràng em bị lừa, sao em phải chịu hậu của nợ nần chứ? Thôi về nhà đi. 15 triệu cũng không quá lớn. Nhờ bố mẹ hỗ trợ chút, vượt qua khó khăn này đã. Sau này đừng để bị lừa nữa nhé. 15 triệu có thể không lớn, nhưng đủ để đè sập gia đình tôi rồi. Từ khi bố tôi bị liệt, nhà chỉ trông vào 2 mẫu ruộng. Tôi là đứa đại học duy nhất, mang theo hy vọng cả nhà. Mẹ còn dặn tôi, đừng gây rắc rối nhé. Học hành tử tế, mau chóng thành tài. Giờ thì đời tôi coi như xong thật rồi. Ra khỏi đồn cảnh sát, tôi như cái xác không hồn lang thang trên phố. Mấy lần suýt bị xe tông phải, nhưng tôi chẳng quan tâm, chỉ muốn nhanh chóng rời khỏi thế giới này. Đúng lúc đó, bạn gái Liễu Như Yên kéo tôi lại. Cậu làm gì vậy hả? Chẳng phải chỉ nợ có chục triệu thôi sao? Đời cậu mới bắt đầu mà. Gặp chốt chắc trở thế này thôi. Về đi, đừng buồn, tôi không muốn làm lỡ đời bạn. Liễu Như Yên ôm chầm lấy tôi. Cậu từng nói tốt nghiệp sẽ cưới mình mà. Giờ định nuốt lời hả? Tôi cũng không kìm được nước mắt. Tôi chẳng cho bạn được hạnh phúc đâu. Cô ấy ôm tôi chặt hơn. Không sao, mình sẽ cho cậu hạnh phúc. Cậu chỉ bị lừa thôi, cậu chẳng có gì sai cả. Nhưng 15 triệu tôi lấy gì mà trả đây? Sao phải trả chứ? Tôi ngớ người ra. Bạn nói gì vậy? Kẻ lừa đảo khiến cậu nợ 15 triệu. Thế cậu phải trả lại cho chúng 15 triệu sao? Lời này làm tôi bừng tỉnh. Đúng rồi, chúng lừa tôi. Sao tôi phải vội vàng trả chứ? Nghĩ thông suốt rồi, tôi thấy lòng nhẹ nhõm hơn nhiều. Nhưng chẳng bao lâu, người đòi nợ lại xuất hiện. Tôi đành chạy về quê. Liễu Như Yên lo cho tôi, xin nghỉ phép theo tôi về làng. Nhưng tôi không ngờ, về đến nơi thì phát hiện bố đã chết. Mẹ khóc kể với tôi, bố con mấy hôm trước còn khỏe lắm, Tết còn mua cho mẹ bộ đồ mới. Ai ngờ qua năm thì nhảy giếng mất. Lúc đó tôi thấy chiếc điện thoại bố để lại, bỗng hiểu ra mọi chuyện. Trên điện thoại hiện lên hàng loạt tin nhắn đòi nợ. Mày không trả tiền, tao sẽ xử vợ mày. Trả con trai mày ra, đừng tưởng bọn tao không tìm được. Giờ không ai được nợ mà không trả, trừ khi đã chết. Ngày mai tao tới cổng làng hét lên, cho con trai mày biết bố nó là kẻ quyệt nợ. Sau mỗi tin nhắn là lời van xin của bố tôi. Xin các người, đừng nói với con trai tôi, nó khó khăn lắm mới vào đại học. Tôi không thể kéo nó xuống được. Lúc đầu tôi chỉ vay 1 triệu, sao giờ phải trả tới 10 triệu chứ? Tôi không có tiền trả đâu. Tôi lấy cái mạng già này đền cho các người. Đừng tìm vợ con tôi nữa. Tôi mở FPP vay tiền của bố ra xem. Dù bố chỉ vay 1 triệu,
Mỗi tháng phải trả tới 500.000. Mà tiền trợ cấp của bố cũng chỉ 500.000 chia tháng. Dạo trước để đóng học phí cho tôi. Đã sai hết rồi. Đúng lúc đó, bố trễ hạn, bị đòi nợ. Cuối cùng chọn cách tự kết liễu. Liệu Như Yên xem xong tức điên lên. Bác bị mấy cái FPP vay tiền ép chót đó. Bọn mắt lương tâm này. Mẹ tôi không hiểu FPP vay là gì. Lo lắng hỏi tôi, bố con có nợ ai tiền không? Phải trả bao nhiêu vậy? Tôi bỗng hạ quyết tâm. Mẹ, bố không nợ ai cả. Tiền của bọn lừa đảo thì mình lấy được. Tôi lấy chứng minh thư của bố. Vay hết mọi FPP có thể. Rồi dùng danh tính mình vay thêm lần nữa. Liệu Như Yên đưa chứng minh thư của cô ấy cho tôi. Nhưng tôi từ chối. Dù sao cô ấy khác tôi. Tôi không muốn cô ấy cũng rơi vào đường cùng. Tiền vừa vào tay, tôi sửa nhà mới cho gia đình trước. Dân làng kéo đến chúc mừng. Con giỏi thật đấy. Nhà hơn 100 triệu mà nói xây là xây ngay. Con là sinh viên đại học, kiến thức rộng lắm. Kiếm tiền kiểu gì kể tụi bác nghe với. Cùng nhau làm giàu nào. Chung tay phát triển chứ. Nhưng mẹ tôi theo lời dặn trước. Không hé nửa lời. Tiền từ đâu ra? Chỉ nói tôi có tài, biết hiếu thảo. Đợi mọi người về hết. Tôi thấy chú ba mù quẩy chân vẫn chưa đi. Chú ba mù tên thật là Giang Hà. Hồi nhỏ hay chơi với tôi lắm. Nhưng một lần bị cảm sốt. Dùng thuốc quá liều, nên bị bại liệt từ bé. Từ đó thành ra thế này. Thấy chú tội nghiệp, tôi đưa cho chú túi bánh bao. Nhưng Giang Hà lắc đầu, tôi không cần bánh. Tôi thiếu tiền. Chú quỳ xuống trước mặt tôi. Con ơi, chú hết cách rồi. Mẹ chú phải uống thuốc. Nhưng tiền chú đi khuân gạch. Mua nổi 2 viên thuốc còn không đủ. Cầu xin con giúp chú với. Mẹ tôi cũng khuyên. Hồi trước khi bố Giang Hà còn sống, con đủ tiền mua thuốc cho mẹ nó. Giờ bố nó đi rồi. Giang Hà một mình khổ sở lắm. Con giúp nó một tay đi. Liệu Như Yên cũng đồng tình. Sống ngay thẳng, cả đời chưa chắc đã hơn được bọn lừa đảo. Bọn mất lương tâm đó rồi cũng sẽ bị trừng trị thôi. Dành cho người nghèo, tôi bắt đầu lung lay. Thế là theo Giang Hà về nhà chú ấy. Chỉ thấy trong căn nhà nhỏ xíu, mẹ Giang Hà nằm đờ đẫn trên giường. Giang Hà lại quỳ xuống trước tôi. Mẹ nuôi tôi lớn không dễ, nên dù có chết đi tôi cũng phải báo đáp. Dù có phải làm gì đi nữa, miễn mua được thuốc cho mẹ là được. Cậu bảo gì tôi cũng làm. Thấy chú ấy kiên định vậy, tôi hỏi, Giang Hà này, tiền của tôi không sạch đâu. Cậu chắc chắn muốn liều không? Thấy Giang Hà gật đầu, tôi lấy ngay chứng minh thư của chú. Vay online tại chỗ được 200 triệu. Sau đó, tôi với Giang Hà ra ngân hàng rút tiền. Đây cả một bao tải luôn. Tôi dặn, cậu cứ xài tiền này trước. Nửa năm đầu chắc chắn không sao. Nhưng sau đó thì chưa biết thế nào. Giang Hà nghe vậy hơi hoảng. Anh thì anh là nửa năm sau tụi em toi đời hả? Tôi lắc đầu. Chẳng biết trả lời Giang Hà ra sao. Dù sao tôi cũng mù tịt chuyện quá hạn sẽ thế nào. Giang Hà đi mua ngay một thùng thuốc to, đủ cho mẹ chú ấy dùng cả đời. Số tiền còn lại, theo lời tôi khuyên, dùng để xây một căn nhà 3 tầng xịn sò. Thế là cả làng xôn xao. Mọi người đổ xô hỏi Giang Hà làm giàu kiểu gì. Giang Hà chỉ đáp, sống chắc có số, giàu sang do trời. Nhưng đến tối, chú ấy dẫn cô hai của chú tới nhà tôi. Anh, em xin lỗi anh. Nhưng chú hai em mấy năm trước ngã ở công trường, gãy cột sống. Giờ nhà trên có người già, dưới có trẻ nhỏ. Cô hai em thật sự hết cách rồi. Nhà cô hai Giang Hà còn khổ hơn nhà chú ấy. Bà cụ 80 tuổi nằm liệt giường. Chú hai thì tàn tật. Cô hai lại mắc bệnh ung thư. Nếu không nhờ làng xóm giúp đỡ, chắc chẳng có nổi cơm ăn. Liệu Như Yên cũng xót xa. Thế giới này bất công quá. Lấy của người giàu, giúp chắc là cách nhanh nhất để cứu người khó khăn. Tôi hỏi lại cô hai cho chắc. Lấy số tiền này, sau này có thể bị quấy rối liên tục, cô chịu được không? Cô hai đáp ngay. Cậu cứu cả nhà tôi rồi, hậu quả gì tụi tôi tự gánh. Cậu chính là ân nhân của gia đình tôi. Được đảm bảo rồi. Tôi lấy hết chứng minh thư nhà cô hai. Bắt đầu vay online. Từ hôm đó trở đi, những gia đình khó khăn đều tìm đến tôi. Tôi leo lên sân khấu giữa làng, nói với mọi người, mấy cái FEB đó là nền tảng vay tiền. Vay 10 triệu có khi phải trả gấp trăm lần. Lãi suất này tụi mình làm sao trả nổi. Nên tôi chẳng định trả đâu. Vay được bao nhiêu, tùy bản lĩnh mỗi người. Dân làng hào hứng reo lên.
Đây không phải vay đâu, mà là tiền cứu trợ cho người nghèo đó. Chúng ta cày ruộng cả đời, giờ cũng đến lúc hưởng phúc rồi. Mẹ tôi cũng vì mấy FPP vay mà nhảy lầu. Giờ tụi mình làm là thay trời hành đạo. Luật pháp không trị được bọn cho vay nặng lãi, thì tụi mình thay luật pháp trị chúng. Thế là cả làng cùng nhau gia nhập đội quân vay online. Mỗi nhà vay được 200 triệu luôn.